to turn on the recorder again. This is so wonderful. Anyway, I just turn it on. Okay. Every week is like that. I do so much of a lecture. Okay. So anyway, so this so what happens when you khi mình ngồi niệm Phật đó, chân nó đau, ok, thì chuyện gì xảy ra? Mình sợ chân nó gãy, ok, sao? Cái gì? Mình sợ cái gì? Sợ chân nó bong, sao mình ngồi tiếp được? Sao mình đi được? Không biết mình lớn tuổi rồi, mình chân nó bong rồi ai chịu cái chân của mình rồi? Không, rồi sao mà đi làm việc, đi về nhà được? Thì so what happened when your legs hurt? That's what happened to that disciple of mine. She crossed the legs, as you know, she can't cross the legs, so it hurt a lot. And after a week, she came back to me. She said, "I can't do it anymore. Not because it hurts so much, but my doctors tell me that it's not good for me. I might break it." Sau một tuần đó bà trở lại tôi, bà nói tôi tại vì con mình là ung thư, con muốn sống lâu một tí để mà con thắng thêm tí để mà con tu với thầy, tu với thầy có là vui để mình dùng thầy dạy con còn mấy chuyện khó khăn không à, chân nó đau, ok, con chỉ đau với thầy, thì con về con gặp á thì ông bác sĩ con nói là đừng có bắt chân này, bắt chân là hại lắm nha, bắt chân về chân nó gãy. What is that? Cái đó là gì đó? Chưa ngại từ ông bác sĩ của mình. So why is that called? Obstruction from your good knowing physician. Right? Your expert, your medical expert. You don't trust your doctor, who do you trust? Right? Isn't that obstruction? What else would you call that? Đó là những ngài thấy chưa? Thấy rõ ràng không? Ông bác sĩ á, cái ngài người giỏi, người trả tiền rồi tới ông lo sức khỏe cho mình, ông nói là bắt chân như vậy là sẽ gãy, chân sẽ gãy, chân sẽ lẹo, không được, đừng có bắt chân nữa. So she told me that my doctor told me to stop. Bác sĩ nói là đừng kéo chân nữa, ok? Nói khăn đừng có tu nữa. Tôi nhìn bà lên này, nè, có tin tôi không? Oh yeah, I trust you. I asked you trust me. You trust you trust that I know what I'm doing. Yeah, I trust you. Then let me tell you something. Keep on sitting, and if your leg breaks, offer it to me. Tôi nói là bà có tin tôi không? Tin nhá. Thầy nhá. Trước giờ thầy chưa xạo tôi lần nào hết. Thầy nói gì nó cũng đúng hết. Thầy nói vậy như vậy thì cứ ngồi tiếp đi. Nếu chân nó gãy, cúng chân cho tôi đi. Okay? You know where she's right now? She started with me 1 year ago. Less 1 year ago. Right? You know where she's at right now? 8th level samadhi. That's bigger, right? Cái bà này là bà đã bị ung thư, đang chết nha. Okay? Sắp chết đến nơi rồi. Thì tu hành là chuyện vui chơi, bà có chuyện gì khác làm nữa đâu, đúng không? Thì tôi mới nói là sau khi tu tôi nói là nếu mà cứ ngồi chân mà gãy thì cúng cái chân tôi á. Quý vị biết sau năm rồi bà trình độ bà tới đạt tới trình độ nào không? Phi tưởng sau một năm rồi. Cái đó là tinh tấn. Ok. Nhưng mà cái bệnh hoài sao? Thì bà chết mà sao mà thấy sao mình tránh cái chết được? Mình chỉ kéo dài thôi. Người ta nhân viên hiện bây giờ, he asked a very good question. This guy is becoming dangerous. Yeah. He asked a good question. He said, "What about her cancer?" I said, "Her cancer is still there." That's right. All she's doing right now is planting the causes to prolong her life, not to heal cancer. Nói là cái ông em hỏi ông em ác chỉ sợ hỏi mấy câu cũng có lý lắm, hơi tò mò tập mặt một tí. Rồi ông hỏi như vậy đi tôi nói cái chuyện ung thư để mình chết nữa, mình chết ung thư nó
tới thì mình chết nữa, vì vẫn còn đó. Cái bà này, cái pháp bà trị luyện trước giờ, bà trị luyện pháp này mà bà kéo dài sự sống, đâu phải bà chữa bệnh ung thư đâu. Đó là hai cái pháp khác nhau. Cái nhân duyên thì chừng đó tại vì bà sắp chết tới nơi rồi thì bà nói thì mình sống thêm lâu thêm một tí thì mình tu được thêm một tí thì không. Cái tâm bà chỉ than you have to realize this woman is desperate, the doctors gave up on her. They said this is it, it ain't gonna get any better. So for her to know of a dharma to help prolong her life and cultivate, and even though you hurt the legs hurt a little bit, and eventually we stop hurting, it's great to her. Why not? Right? That's why she's doing it. And she's getting a lot more she got out of it. But it turns out that what if she were to plan the causes to heal the cancer, it's a different story. It's different dharma. Tôi nói cái ông bị ông Cường không? Cái tên Cường thì chắc là gạch sâu đen đấy, còn mò tập mạch đó. Nói ông Cường này, nó nói cái bà này là bà chết tới nơi rồi, bác sĩ nói là bà cách nào chữa cái bệnh ung thư này, vấn đề là sớm muộn sẽ chết thôi. Thì bà gặp cái pháp đại thừa bà tu, chứ mà nói kiểu giờ bà là người Công giáo, bà tu Phật giáo, bà thấy cái này vui quá, ngộ quá, sướng quá, thích thú quá, cái bà thích, cái bà bỏ Công giáo, bà đầu cung với Phật, và quy bình thọ ngũ giới này nọ. Thì tôi nói là những cái pháp đó sẽ kéo dài cái sinh mạng của bạn. Cái duyên đó, cái nhân chỉ là để kéo dài cái mạng sinh mạng bạn thôi. Còn nếu mà muốn chữa cái bệnh ung thư cái khác, okay, phải trồng cái duyên, cái nhân khác. Có ai thắc mắc gì không? So, let me ask you this then. Nãy không ai hỏi thì tôi hỏi cái gì? Khi mà quý vị tới mà buổi sáng mà tới mình đây mình ngồi đây mình niệm Phật á, niệm Phật tu đi nhiễu Phật, tùng kinh Phật, niệm Phật, lạy Phật này nó thường dạng lạy một ngày lạy bao lâu? 1 tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ, 1-2 tiếng đồng hồ. No. So in the morning here they have a Pure Land Dharma where they recite the Buddha's name, bow the Buddha's name, recite the sutras. So they do it for 2 hours. Okay? 2 tiếng đồng hồ đó. Okay? Thì 2 tiếng đồng hồ đó thì sau 2 tiếng đồng hồ mệt không? The question I asked them is after 2 hours, are you tired after 2 hours? 2 tiếng sau 2 tiếng có mệt không? Ai mệt không? Sư cô không mệt đó, sư cô gân gì đó. Già mà gân. Tôi gặp trong học trò tôi còn già mà gân không? All my disciples are so old and yet they're so vigorous. It's terrible. It's a shame that the young ones don't understand vigor, don't want to go it. Quý vị sao 2 tiếng không có mệt không? Không mệt. Không mệt là làm gì? Sao 2 tiếng làm gì? Tụng kinh xong rồi mình sinh hoạt sinh hoạt đó. Vì vậy mà tiến bộ chậm. That's why their progress is so slow. After 2 hours, you're not even tired. So what does it mean? Think out my efforts. You see the difference? Quý vị thấy không? 2 tiếng đồng hồ rồi, quý vị 2 tiếng đồng hồ không mệt nữa. Phơi đúng không? Và những cái gì ra đi làm chỉ khác phải chơi thôi. Thì tôi nói vì vậy quý vị mới tiến bộ chậm đó. Thấy cái phương pháp tu quý vị với ngược lại phương pháp mà luyện thiền chúng tôi sáng tôi mới truyền đó. Thì đó tôi bắt là tôi không cần biết gì hết á. Cứ một ngày ngồi thêm với tôi 2 phút, 5 phút, gì đâu với tôi 2 phút, 5 phút. Có nghĩa là nếu như 1 năm sau họ phải ngồi khoảng 5-6 tiếng đồng hồ. Cái đó là tinh tấn. Okay?
So có hiểu là buổi sáng tôi dậy tôi hỏi tôi khách huấn luyện thiền tụi tôi á, tu hành tụi tôi á, một ngày tôi điểm ngồi thêm tiếng, ngồi thêm 2 phút, ngồi thêm 5 phút, ngồi thêm cứ một ngày thêm tiếng, một ngày thêm tiếng, thì đại khái khoảng chừng năm sau các con ngồi vào chừng 5-6 tiếng rồi. Cái bà về nhà cái vợ buồn này, bà tu tôi 2 năm và cũng ngồi chưa được, bà chưa ngồi quá 3 tiếng ngồi. Bà đang ngồi thương lượng với tôi là chừng nào nếu tôi ngồi 4 tiếng thì sao tôi cái gì? Gì ghét? Thấy sợ? Thấy trung tâm dễ sợ? Nên lấy cái gì tại sao mà cái tiến bộ hơn lẽ là mình nghe ta tin tất hơn. So these Shorty here, she's been with me for almost 2 years now, and she can sit around 3 hours now, right? And today, on the way after lunch, on the way over here, she looked at me and said, "You know, I know you've been trying to push me to sit longer. I'm waiting. I'm looking at 4 hours. I wonder what's in it for me. What do you give me for me to sit 4 hours?" I sound ungrateful to see short one. No pain. No pain. Absolutely, she doesn't want any pain. Okay. Đó là cái tinh tấn, tinh tấn. Cái gì tu, ok, là phải đừng có sợ mệt. Nếu không mệt phải tu tiếp, chứ không mệt mà nghỉ là đâu phải là tu. So my conclusion, my assertion is that when you practice, okay, if you're not tired, you should keep going. You should not stop. It's actually what happens is that when you cultivate, you should not be afraid of being tired. As soon as you're tired, don't rest. Keep going. That's a very important lesson today. That point you have to remember. Ngày hôm nay tôi nói thì một ngày tuần nào tôi tới đây hòa thượng từ bi, hòa thượng cho các tôi nói ba lát thì nữa. Ngày hôm nay nói ba lát nhiều lắm, thì các tôi muốn nhớ cái gì nhớ, ok? Là tu trình độ, cái gì đây là ban tu trình độ thì phải tinh tấn. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi để ý cái gì nhớ chuyện quan trọng này, khi mình mệt mỏi đừng có nghĩ. Tuyệt đối không được tu tiếp. Sai có ai bất đồng, có ai muốn phát biểu trên mà không đồng ý với tôi không? Sao ra khùng như mình? Mệt thì nghỉ, mệt ta sao mệt mà không cho nghỉ? Why is that? Why do I tell you that when you're tired, keep going, don't rest? Why is that? What kind of sadism is that? If it hurts, keep going, don't rest. Why is that? Tại sao vậy? Quý vị khùng sẽ nghe lời thôi. Hả? Tại sao vậy? Đó là cũng như là nó làm cho mình mỏi mệt buồn với mình, mà không muốn cho mình tu thêm nữa. Nếu mình cố gắng được thì mình vượt qua, mình sẽ đúng. She says it's a test. If tiredness itself is a test. She doesn't explain it that way, but she's very close. Cái mệt là một cái thử thách của mình, một cái cản trở của mình. Hồi nãy mình nói dạng gì cản trở mà, phải không? Mình nói chuyện thực tế dễ sợ đó, cái gì nghe là tôi hiểu mà một mệt một cái thầy cho con nghỉ, mình nghỉ 5 phút thầy, đúng không? Just a while ago I just explained to you that you have to be aware of the obstruction. Tiredness is a form of obstruction to your cultivation. Wake up! Tôi đi chùa nào nó cũng về hết, chùa Tàu, chùa Việt Nam, chùa Đại Hàn, chùa Nhật. Cứ mỗi lần mà đi một cái là ai cũng sợ mệt hết, tu tiếng đồng hồ là thôi thầy nghỉ, thầy mình nghỉ 10 phút thầy. Tu thêm là 2 tiếng đồng hồ, thôi,
ngày nay tu đủ rồi, để dành cho tu ngồi tu nhiều quá người nó bèo. Cái đó là gì? Đó là không hiểu tu đi, không hiểu cái hành tinh tấn. Cái mệt của mình chỉ một cái chướng ngại của mình thôi chứ cô, cái chướng ngại qua cơ thể mình, thành mình không thể nào chịu thua nó được. That's a very very simple reason why you do not want to rest. As soon as you're tired, recognize it's a test. It's an obstruction to your cultivation. If you rest, you fail. Thành khi mình mệt á, mình nghĩ á, là mình chấp nhận chịu thua, bị cái chướng ngại nó hành mình, nó cản trở việc tu hành. That's why you do not want to rest. This is a rule of thumb that most people don't understand. Most people want to rest. Everyone is so afraid of overdoing it. I'm saying overdo it by all means. Why? Because another reason I won't tell you, I can't explain to you, is that if you don't rest, then you progress quicker, you breakthrough quicker. Đây là cái bí mật mà tại sao chúng tôi lúc mà rèn luyện cái thành cái thiền thành thống là nó tấn tiến bộ là tại vì cái tinh tấn. Nhưng mà khi mình về thì mình không nghĩ, mình tiến bộ là mình vượt qua là như vậy. That's why we have such fast results in our training, because we're extremely vigorous. Don't look at these old folks as old and weak. They're extremely vigorous. You know, they come, they drive at 1 o'clock in the morning. We leave our home and we drive to the rental agency, pick up the car and drive here to San Jose. Okay, and after this lecture here at 3 o'clock, after 3 o'clock, 3:30, we drive back. You know what they do when they're on the car? They cross the lake. Mấy người này á, là họ 1 giờ sáng tôi bắt đầu đi, thì tới đây lái xe tới đây khoảng chừng 9 giờ sáng, 6-7 giờ sáng tới đây rồi. Rồi tối là sau chiều này, sau khi mình giảng cái phát bài giảng khác xong rồi, giảng kinh xong rồi, chúng tôi lái xe về khoảng chừng 11 giờ về tới nhà. We don't get back till 11 o'clock usually, midnight. Okay, and thành một ngày trong gần 20 mấy tiếng hồ, quý vị biết họ làm cái gì không? Họ xếp bài. Thành mà cho cái bà mà chết đó là bà đầu, lúc mà mình bắt đầu xuống đây hoạt động thì bắt đầu xuống đây giảng kinh giảng thiền thì bà mới có ngủ thiền, ngồi trong 2 tháng bà mới được 3 phút. The Linda who started this program before when we came to San Jose, so I started going to San Jose to teach Chan and explain sutras. She was at 5th samadhi. In 2 months' time, she reached 8th level samadhi. It's incredible, much faster. Why? Because she practices on Sundays for 20 hours plus. At 60 years old plus, dying of cancer. Nên một người da trắng rất sùng đạo, tin công chúa giáo suốt đời người ta. Okay? Đang chết, đang bị ung thư sắp chết tới nơi rồi. Một ngày, cái lúc mà bà bắt đầu tu với chúng tôi, tháng trước khi bắt đầu đi lên San Jose Hoàng Pháp, chứ bà trình độ bà mới có ngủ thiền thấp lè rồi trong 2 tháng trời bà từ ngủ thiền tới 8 tiếng tới bác tới ngủ đừng tới bác được là thi tưởng. Tại sao vậy? Một ngày bà ngồi bà luyện với tụi tôi 20 tiếng ngồi phim tự nhiên. Dễ sợ không? That's vigor right there. Okay? So do not be afraid. Quý vị biết, you don't know what it's like. Ask Vicky. Okay? It hurts like hell, doesn't it? And you only have to bear it for half of the trip. Now they have to cross the legs after we done here, right? How shorty?
Okay. Không thắc mắc gì nữa ha. That's the proof right there that river really works. You get there very quickly. Thành từng mới sợ về. Oh, by the way, we have a big announcement. The abbot has compassionately agreed to allow us to organize a one-day cultivation, Pure Land cultivation on September the 13th. Hòa thượng đã từ bi hòa thượng đã cho phép chúng mình tu pháp tịnh độ ngày 13 tháng 9 sau. Ok? Thì mình sẽ cho chi tiết sau. Mình sẽ đại khái này mình sẽ tu một ngày. Một ngày mới có bao nhiêu ha? 8 giờ cho tới khoảng 3-4 giờ chiều mới có 6-7-9. It's only 8 hours. You start at 8 and you finish around 3 or 4 in the afternoon. It's only 8 hours. Có 8 giờ. Không nhậu vậy hết. Right? Okay. Không có thắc mắc mình nhận tiếp. Next dharma that you need to practice is mindfulness. All you bhikshus seeking for a good and wise advisor or for a wholesome benefactor does not compare with mindfulness. If you do not neglect mindfulness, none of the seas of the afflictions can enter you. For this reason, all of you should constantly collect the thoughts in your mind. If you lose mindfulness, you will lose all merit and virtue. If your power of mindfulness is firm and strong, though you enter among the thieves of the 5 desires, they cannot harm you. It is like entering a battle wearing armor, thus there is nothing to fear. This is known as mindfulness. Chánh niệm, các thầy tỳ kheo, cầu thiền trí thức, cầu thiền hộ trì và cầu thiền hỗ trợ đều không bằng, không quên chánh niệm. Không quên chánh niệm thì dập phiền não, hết cách xâm nhập tâm trí. Thế nên các thầy phải luôn luôn tập trung chánh niệm lại nơi tâm trí. Mất chánh niệm là mất công đức. Nếu chánh niệm có sức lực vững mạnh thì dẫu phải vào trong đám giặc ngũ dục cũng không bị chúng sát hại. Tự như tướng sĩ lâm trận mà mặc áo giáp lát đồng thì không còn gì sợ hãi nữa. Đó là hạnh không quên chánh niệm. And this is the part where I have forgotten. This is where I disagree. I have to express my disagreement not with the Buddha, disagreement with your understanding. Cái phần này là phần tôi cảnh cáo quý vị là tôi không đồng ý, không có sự đồng ý. Tôi không dám đồng ý với lời Phật dạy, mà tôi không đồng ý với lời quý vị nghĩ, hiểu. Được không? Nói vậy có được không? Tại tôi là đâu phải đất có tri huệ đâu mà dám cãi lời Phật dạy. Nhưng đều tôi dám cãi lời, tôi dám cãi lại. Than quý vị hiểu. I have no wisdom. That's why I don't have enough courage or the temerity to say I disagree with the Buddha. I'm simply saying right now I'm disagreeing with your understanding of this section of the Sutra. Okay? Why making such a big deal? Very big deal here. Because if you read the Sutra here, the Buddha says, the text says, seeking for a good and wise advisor or for the wholesome benefactor does not compare with mindfulness. Okay? Cái phần mà tôi muốn cảnh cáo đề cập tình giác thì phần này, phần ngay cái câu đầu tiên, cầu thiền tri thức, cầu thiền hộ trì, cầu thiền hộ trợ hoặc là thiền hộ pháp đại thái đều không bằng không quên chánh niệm. Cái này thì gì nghe thấy rõ ràng không? Có hiểu cái này không? Có gì thắc mắc về cái câu này không? Phật nói gì này? Câu này
Phật đang giảng gì? What is the Buddha saying here? What do you understand this section? That's it? No one has any opinion? Ngoài nói gì nghe? What do you understand? What is this section is saying? What is it saying? It says here, let me try to state your understanding of the sutra here. The sutra is very clear. It says, seeking for a good and wise advisor, meaning seeking for a teacher. Okay? Or for a wholesome benefactor, does not compare with mindfulness. In other words, mindfulness is more important than a good known advisor or a wholesome benefactor. What? What's the matter, Shorty? Well, I understand what you're saying, but if you don't understand the Dharma, you don't know that. You have to find a good knowing advisor to explain to you what they want, what the Dharma says and how it says it. Most of us You're stealing my thunder. Oh, terrible. I don't know about my advisor. Well, what is mindfulness? What is mindfulness? Yes. They're saying that you don't need a good knowing advisor to know mindfulness. Well, how do I know mindfulness? I have a good knowing advisor. What is mindfulness? I understand your point. I'm asking you the next level. What is mindfulness? Mindfulness is cultivating and centering on your. Yeah, that's it. That's one form of mindfulness. Very good. What else? This is a very important thing I want you to understand. I'm asking you for a reason, and only for you. I'm asking this question. Mindfulness, Roberta, is mindfulness of the principles. Of the principles. Of the Dharma. The principles of cause and effect. All the principles are based on cause and effect. Cause and effect is lowest level principle. They build all other principles upon. Okay? If you have mindfulness of the cause and effect, then you'll be able to understand clearly why things are certain ways. That's wisdom. Okay? So it's important for you to understand the principles. So if you understand, you're mindful of the cause and effects, and then you learn more about Buddhist principles, you see that all the rest of the principles are based on cause and effect. They are different layers of facts that all point back to cause and effect. That's why it's so important for you to continue to read. Okay, because when you read more about the principles, about the theories, okay, and you become mindful of these principles, okay, that is very important. That's the foundation of the practice. Okay, cái này tôi giảng riêng cho học trò tôi, học trò tôi nó có cái nhu cầu khác cái gì. Tại sao cái phần này, cái phần phải để ý cái phần này, tại vì nói là cầu thiện tri thức, cầu hộ pháp không bằng không quên căn chân niệm. Thì học trò tôi mới nói nó không đồng ý, nó cái rõ ràng một cách khác nói là Phật nói là cái việc quan trọng nhất là chánh niệm, đúng không? Chánh niệm còn quan trọng hơn chiếm thiện tri thức, chiếm hộ pháp nữa. Thì học trò tôi mới nói cái đó nó không đồng ý. Tại sao nhỉ? Tại vì nó nói là nếu như không có thiện tri thức dạy về chánh niệm, không giảng gì về chánh niệm, truyền pháp tu về chánh niệm, làm sao mà biết tu chánh niệm. So what she's talking about is a chicken and egg problem. She's saying, if you say that you
you looking for a teacher, looking for a way of practice, looking for a dharma, methodology of practice, looking for some help, assistance in your practice is not important as mindfulness. What Roberta just said is, she disagrees with that. She says, then if you don't look for a teacher, I'm going to elaborate a little bit on for her sake. If you don't look for a teacher, okay, then does that mean you can go and look up, let's say, mindfulness in a book? You go out there in the bookstore and you look for, you key in the keyword mindfulness, you're going to find at least 300 different books right now in mindfulness you can buy at Barnes & Noble. Okay? Does that mean I think you can go there and look it up and then I know how to practice mindfulness? Not so. Okay? Because you can read 300 books in mindfulness, you will not be able to understand how to practice mindfulness without a teacher. Thành ra tôi nói dùng dài hơn tí là cái học trò học tôi nói là nếu như vậy, nếu có thiền kiến thức như vậy là phương pháp nhận tu về chánh niệm thường xâm tu thì giống như nếu như quý vị ra ngoài kia mà mua sách kinh sách giảng về chánh niệm thì chắc chắn quý vị kiếm sách thầy Nhất Hạnh, kiếm sách thầy Thích Thanh Từ, kiếm sách biết bao nhiêu thiền sư cũng tà la hết, ok, kiếm bao nhiêu sách tiếng Tàu, tiếng Anh, tiếng này luôn là tôi sẽ nói với quý vị là quý vị đọc có 100 cuốn sách nữa, 300 cuốn sách nữa cũng vẫn chưa hiểu các phương pháp tu chánh niệm. Phải có một thầy dạy mới hiểu phương pháp tu. Thành ra cái bà nói bà hiểu là cái việc tu giả, họ đệ tử tu giả thì họ hiểu. Cái quan trọng là phải có người muốn học tu á, càng ngày càng vươn cao lên phải có người thầy dạy cho mình. Tại mình có những cái cấp trước, có những cái chướng ngại, mà giống như mình mang kính có màu nữa, lúc nào mình biết được, mình phân biệt được. It's so important. One here that those who have been practicing with me for a long time are being told time and time again that you need a teacher, a good known advisor. In Buddhism we call it as good known advisor. Basically means a wise teacher. Okay, to teach you how to cultivate, because we have built-in cognitive glasses we wear. Wow. That's how we perceive life, how we perceive the external world. Okay, the good known advisor recognizes and says, hey, I know you're wearing your glass, you're wearing rose-colored glasses right now. Okay, it's not always rose right now. It's not always pink. Cái ông thiền tri thức không? Người thiền tri thức là biết được cái chất nước của mình, biết là cái kính râm thì mình hiện về cái thiên về râm màu xanh. Đó, thành ra thiền thức của nó là để ý cẩn thận cái không phải màu thiệt sự là màu xanh đâu. Mình đâu có biết mình mang kính màu xanh, cái gì mình thấy còn màu xanh không? Cái đó như vậy thành cần thiền. However, so that said, okay, I have to disagree with you. The Buddhist, right? Tôi nói rõ tôi mới nói tôi đồng ý nó cần thiền tri thức, biết cách pháp tu. Nhưng nếu tôi nói nó chính vì vậy tôi hồi nãy tôi mới nói là tôi không đồng ý với cái sự hiểu của cái kinh của quý vị. Tại sao sai vậy nè? Xin quý vị giúp tôi đây bác phòng. Sai thế nào đó? Lần này sao mà vẫn thành về tuần trước thì hỏi hóc búa, tuần này không dám hỏi sao? Why is that? Tại sao? Phật nói luôn, trò tu sai, Phật sai, tội nghiệp tu. Để tôi chửi ông trò tôi sáng chứng minh tôi dám đi ngược lời Phật dạy. Who am I to dare go against the Buddha's teaching? I'm not going to make that kind of mistake with you Westerners. The Buddha is much wiser than I am, I can assure you. So I am agree with his teaching.
What kind of game you want to play? Là sai. Tại sao quý vị đồng ý với cái lời Phật dạy? Vì như vậy nè, cái đọc cái phần này nó giảm gì thì sao nó không giảm gì đâu. Nó có cái nguồn lý ở trong đó. Ok, cái phần kinh này, cái phần kinh rất quan trọng là như vậy. Có nguồn lý Phật dạy cái phần này. Ai tôi biết cái gì ra ngoài đọc sách về chánh niệm mà mấy trăm cuốn sách ai cũng giảng chánh niệm thế. Một người từ mới tu thiền 1 năm sau khi có PhD làm bằng thạc sĩ rồi xong ra rồi nghiên cứu về chánh niệm về thiền rồi đừng sẽ đi cuốn sách về chánh niệm là biết bao nhiêu người còn PhD thạc sĩ tiến sĩ rồi tùm lum la chuyên môn tu hoặc là biết bao nhiêu thiền sư giảng về chánh niệm. Ok, nhưng đều á, cái phần này tôi nói thì là không phải chánh niệm. Cái chánh niệm cái phương tiện Phật nói là đọc lại những chữ như vậy. Phật nói này, đi kiếm thiền tri thức, đi kiếm hộ pháp không bằng chánh niệm. Có nghĩa là sao? What the Buddha is saying is you go out and seek for a teacher, you go out and seek for a Dharma protector or a helper, someone to help and protect you, assist you in your cultivation, support your cultivation, is not as good as practicing mindfulness. See, the subtlety here, cái quan trọng Phật nói này là cái chánh niệm, thiệt là cái chánh niệm là Phật nói cái pháp về nội quán. Okay, what the Buddha is talking about is when you go out there, if you think cultivation is about going out there and seeking outside, seeking for good no advisor, seeking for external help, you're so wrong. Cultivation is about yourself. Yourself being mindful of your Dharma or your practice. That's what deception is about. Don't go outside and seek for solutions to your problems. The problems, the solutions, the answers are within, not outside. That's the meaning of this first sentence. Khi mà Đức Thế Tôn giảng cái phần Đức Thế Tôn giảng là về đi kiếm để tìm tri thức, về kiếm cái hộ pháp, người giúp đỡ tu hành đó, thì không thể nào bằng chánh niệm. Tại vì Phật nói đó, cái chánh niệm á, pháp chánh niệm là cái pháp tự quán, hồi quan phản chiếu. Ok, còn nếu mình nghĩ là mình tu mình phải cần ra khi mình kiếm ông thầy để mà một người hộ pháp, để người tới cúng chùa cho mình, cúng đồ ăn cho mình, cúng áo quần cho mình, cúng thuốc cho mình, thuốc men cho mình nữa. Thì như vậy là cái tu là cũng không khác gì nói là đi kiếm ông thầy mà để ông thầy tu cho mình luôn, để mình thành công trong việc tu hành của mình. Đâu có chuyện đó không? Mình tu mình phải tu như mình, để tu bên ngoài. Thành ra cái tu Phật dạy cái câu này cái quan trọng. Phật nói là mình tu là lo nhìn vào trong trước. Mình lúc mình có những cái tu gặp những chướng ngại, những cái khó khăn đó, mình toàn chạy ra ngoài mình cầu cứu thầy, cầu cứu hộ pháp, cầu cứu thiền tri thức. Ok, là chạy ra ngoài cầu rồi mình sẽ không kiếm được cái solution, cái solution tiếng Việt là gì hả? Mình không giải quyết vấn đề nên mình chạy ra ngoài. Phật dạy như vậy. Phần này quan trọng cái đó. Ok, thành ra khi mình chánh niệm gì, chánh niệm về niệm Phật, chánh niệm về Phật A Di Đà, chánh niệm về cái lý nhân quả, chánh niệm về cái giáo lý của đại thừa. Cái đó là cái pháp chánh niệm. Ok, ai thắc mắc gì không? In addition, if you do not neglect mind and mindfulness, none of these afflictions can enter you.
and you will not lose merit and virtue, and you can enter among the thieves of the 5 desires, and they cannot harm you. Phật nói dạng tiếp dạng tiếp nói là nếu như mà tu pháp chánh niệm thì cái giặc phiền não không cách nào xâm nhập chân trí được. Cái này là cái phần mà cái hiệu quả của chánh niệm. Khi mình tu chánh niệm là mình giữ mình giữ mình chú tâm vào cái nội cảnh. Thành ra cái ngoại cảnh, những cái phiền não mà nó từ ngoài nó tới á, okay? nó đòi lung lạc mình, không cách nào nó lung lạc mình được. Thành cái chánh niệm quan trọng. When they talk about mindfulness, it's mindfulness of the proper principles. Proper is used in contrast to deviant. Okay, so the next section explains that if your mind, you maintain the proper mindfulness, then the deviant cannot enter you. The deviant you have no room for the deviant to exist within you. Cái mà cái phòng ngừa đây là khi mình giữ cái tâm chánh niệm thì chánh là nói dùng cái chữ chánh để mà đi ngược lại cái chữ tà. Nếu mình giữ cái tâm chánh niệm thì cái tà niệm nó không thể nào sinh sôi nảy nở trong người mình được, trong tâm thần mình được. Ok, thành ra cái chánh niệm nó quan trọng đó là nó có cái hiệu quả là nó phòng ngừa lại cái tà, cái ác, cái độc, cái hại, cái tai hại cho mình. Vì vậy là cái phần cuối của kinh Phật nó nói là cái chánh niệm thì giống như lúc mình lâm trận đó, mình đang vào cái lúc mà phải chiến đấu đó, mà mặc được áo giáp lát đồng. Cái chánh niệm nó giống như cái áo giáp này, giống như lá cho cơ thể cái đồng vậy. Thì như vậy mình được sự bảo vệ, không có gì phải lo sợ. Vì vậy chánh niệm nó quan trọng ở đó. Okay? So that's why the Buddha says, when you practice the Dharma of mindfulness, this is the basis of the practice right there. You internalize within, you don't go seeking outside. Okay? You look at yourself, you shine the light upon yourself, you examine your thoughts. And when you do that, you are able to prevent the deviant thoughts, the deviant energy from entering you. Well, and it is the equivalent of engaging in battle, in a struggle, and you are donning an armor. So that's what the Dharma of mindfulness is about. It's reality. It's your own defense system. Cái chánh niệm nó cách khác. Cái pháp chánh niệm là cái pháp, là cái áo giáp, là cái đó là cái áo giáp là để bảo vệ mình, để giữ cái sinh mạng của mình. It protects you from potential harm, okay, and gives you the chance to take hits. Không phải bảo vệ sinh mạng mình không, mà cái chánh niệm nó giúp đỡ cho mình có sức mạnh để mà lúc mình bị bắn mà không bị thương. Vì vậy mà nó tu chánh niệm. Nhưng thôi thì chánh niệm làm cái gì? Mình ra lâm trận đương nhiên sẽ bị bắn, đúng không? When you engage in battle, you will be shot at, and you engage in battle long enough, sometime in the future they will hit the target, they will hit you. So you better don an armor for your own protection. That's how important the Dharma of mindfulness is. Okay? Lâm trận trước sau sẽ bị bắn, trước sau bắn mà lâu ngày vài tháng thì đương nhiên ngày đó sẽ bị bắn trúng mà không có giáo mà chết ngắt cũng muốn tỏi. Đừng nói chuyện tu hành của tôi.
thành ra phải cần cái chánh niệm, nó quan trọng cho đó. Ok. Any questions? Yeah. Thầy, cái phần này cũng hơi trừu tượng quá nên không có hiểu rõ lắm. Thầy có thể cho những ví dụ cụ thể. Ví dụ lúc trước thầy có nói như ngũ giới cũng là chánh niệm không? Ngũ giới có cái hạnh tại danh khó giữ để chánh niệm chống lại như thế nào? Tại sao? Có gì phương tượng không? Thực tế nó nói gì nữa? Ngũ giới là cái lý thuyết, một pháp môn đại thừa. Mình chánh niệm cái ngũ giới, mình chánh niệm cái pháp môn tu ngũ giới. Thì mỗi khi mà mình bị cái thử thách thì nói cái này nó đi ngược lại cái ngũ giới, tôi không làm cái này là hiện tại hiện vậy tôi không làm. Đó chánh niệm, nhờ chánh niệm mình biết là cái đó là cái chuyện mình nên đụng vào. Nếu không mình không có cái chánh niệm mà sao mình biết được? Chứ có nghĩa gì? Chánh niệm là mình tự soi đấy. Mỗi lần mình nhìn vào trong á, mình đứng mình nhìn, cái thực tế lắm. Mình tu mình chánh niệm mình thay vì nhìn ra ngoài á, mình nói cái bà kia nhuộm tóc, ôi kêu trước tôi đọc như đầu hói mà sao bây giờ tự nhiên tóc còn nhiều dữ vậy ha, chứ muốn nhìn ngoài không à. Ok, mình càng ngày mình càng giỏi là cách mình nhìn ngoài, mình nhìn thấy lẹ hơn không? Nhìn cái biết này là cái đồ người giả hoặc là đồ này thì này được có đáng giá không đáng, người giàu hơn người nghèo, người nghèo tôi thì nhìn nè, quý vị người này giàu người nghèo lại lẹ mình tới mình thô trò lẹ hơn, đỡ tốn gì giờ thì mình con người mình là chuyên môn, cái tài của mình là một cách mình nhìn ra ngoài. Ok, our skills are based on our ability to assess external things very quickly. Right? You assess, you look at you recognize the value of something, you recognize the strength of something, you recognize the superior of something. All are predicated upon our ability to assess the external world. Okay? But cultivation is just the opposite. The external world is the external world. Okay? You have zero control over it. All you have control over is yourself. How you react to it. Cái khế nghị của tu hành chỗ này nè là mình thông thường của người mình á, là mình giỏi là bằng cách mình nhận diện người, đúng không? Mình đến người già, người làm đại lý á, người làm manager á, mình nhìn nó cái người này nhân viên này xài được, cái người này xài chỗ này được, người kia xài chỗ kia được, đúng không? Cái xe này, cái xe truck là lái được chỗ này thôi, mà cái xe tăng lại lái chỗ khác, đúng không? Nhưng xe tăng là đi chở hàng là chết, là hao xăng chết. Cái đó là thông thường, cái đó là chỉ biết mà thông thường, đúng không? Là cái người thông thường đó là mình nhìn cái thành công của mình á trong cuộc sống thông thường mình là bằng cách là mình hiểu có sự trí thức, cái hiểu biết để mình có thể analyze, mình analyze cái việc gì mình phân tích được cái ngoại cảnh một cách rất đích xác để mình biết dùng sức, dùng người, dùng cái nhiên liệu để mình đạt cái mục đích của mình. So the worldly ways is that our success is predicated upon our ability to accurately assess the environment and be able to analyze how to reach our goals with the minimal amount of resources, the minimal amount of investment. That's the success of the worldly model, is how it's based on. But cultivation is just the opposite. Okay? Ngược lại á, khi lúc mình tu hành á là nó hoàn toàn nó ngược lại. Tại sao vậy? Tại vì cái tu hành á, ai là thành công? Mình thành công chứ đâu phải bác thành công đâu nhậu như cái tôi, bác thành công tôi mừng, đúng không? Nhưng điều bác thành công là bác giữ cái bác hưởng cái thành công của bác, còn tôi mà thành công tôi hưởng cái thành công của tôi.
Nếu tôi bỏ thì giờ bỏ sức ra mà tôi nói tôi tham, tôi ganh tị cái thành công của sư cô, tôi ganh tị cái sự giàu có sư cô, cái sự khéo léo, cái tài ba sư cô, thì cái đó là nó vui. Tại sao? Cái đó là chuyện của sư cô, nó phải chuyện của tôi đó. Tôi ganh tị là làm gì, cái đó là nó không liên quan gì với tôi hết. Ai tu nấy hưởng à. Okay, that's the difference. The difference between cultivation is that when you cultivate, you reap the benefits of your cultivation. Each person reaps his or her cultivation benefits. No one else can. Okay? So for you to look outside and look at that person, how successful cultivation and that's how cultivated that person is, how great that person is, how rich that person is, that's irrelevant to you. You have zero control over it. Whatever they can succeed in the cultivation, they reap those benefits. You can't have any say in it. So it's a waste of time to look at others, people looking outside. Chan, cultivation, Chan or Pure Land is looking inside. You recite your Buddha's name, not anyone else's Buddha's name. Khi mình tu hành á, là mình nhìn vào trong á, mình tu thiền và mình tu trình độ như vậy, mình niệm Phật của ai? Niệm Phật của mình chứ không phải mà của sư cô đâu. Như tôi nói mình đi niệm Phật là để mình niệm Phật để sư của quý vị, để đâu phải là pháp niệm Phật. Ngay cái pháp niệm Phật, cái pháp chánh niệm, cái chánh niệm của cái Phật A Di Đà, của cái tự tính của mình, phải không? Có ai không đồng ý không? Tịnh độ là phải có cái chánh niệm về cái A Di Đà của tự tánh của mình. Chứ phải A Di Đà ngoài đâu, đâu phải A Di Đà trong tây phương cực lạc đâu, A Di Đà của mình, đúng không? Đó là chánh niệm. So even the Pure Land practitioners who believe in reciting the Buddha's name and so that they can be reborn. You go into his new Buddha land in one lifetime, you become a Buddha. You have no more uncertainties. Right now, you revolve in the wheel. You change the body every time you die. You change the body. You don't know where you can go next. Next time you could be human again, or you could be born in the heavens, become a god, a goddess, or you can be born in the animal realm, become a chicken. Okay? So you have zero control. The Pure Land people, they practice Pure Land because they believe that through this Dharma door here, they can be reborn. When they die, they can practice the Dharma enables them to go to a Pure Land for rebirth. For that, in that Pure Land, in one lifetime you become a Buddha. You no longer have to revolve in life. You no longer have to suffer. That's why the Pure Land Dharma Boy is extremely popular in Asia. Okay? But in that Pure Land, so that they recite the Buddha's name, I just explained to them that even when they recite the Buddha's name, okay, they have to be mindful of Amitabha, that Buddha's name, of their self-nature. It's a little more advanced and involved. I can't tell you right now. You hang around long enough, you learn more about this Dharma door. Okay? But anyway, even all the Pure Land, including the Chan school, Chan cultivation, it's about mindfulness of the principles. You return to life, you look at yourself, you look outside. That's what cultivation is about. Because the only thing you have control over is yourself, not the external environment. The external environment is way beyond your control. So looking outside is going to help you solve problems. All the answers are from within. That's why the Chan Dharma Door is extremely powerful. Because it forces you to look inside. Look at the navel, like what the word is explained a while ago. When you sit there and look at the navel, you be mindful of the navel. That's mindfulness, right? Okay. Thành ra hồi nãy bà lùn hoặc cậu lùn của tôi mà nói là cái chánh niệm là bà nhìn vào cái đan điền như tôi dạy họ luyện tu vậy. Cái đan điền đó là cái chánh niệm. Giống như tháng sau khi mình bắt đầu tu, cái ngày tháng 9/13 mình tu tịnh độ đó,
thì đức quý vị niệm Phật. Ok, thì cái ngày đó, cuối cùng của ngày đó, hy vọng quý vị sẽ hiểu cái pháp niệm Phật là nhầm. Để niệm Phật cái lượng rú mình, niệm Phật vào cái niệm Phật tự tánh của mình, đó là niệm Phật cái lượng rú mình, không thành ở ngoài. Ok, mình nói phương pháp nó có thực hành là ngoài, phải nói cái khơi thôi nha. Thực hành có cái cách làm là ngoài, thực hành không phải ngồi nói trên trời dưới đất. Để mình làm đúng thì mình có sự tiến bộ như này. Ok, nó tu thú vị. Ok, any questions? Vẫn còn thắc mắc, vẫn còn quá trừu tượng. He's still not happy because the mindfulness Dharma is too abstract. Ok, hỏi đi. Go ahead. Thầy nói là hồi quanh phản chiếu có phải là mình nhìn lại cái tâm mình để soi coi cái hành động của mình, cái gì công hành của mình có đúng không? Là mình nhìn lại không tâm mình để mình xét đoán cái việc làm mình với tu hành của mình có đúng không, là gọi là hồi quanh phản chiếu. Tại bác sáng thì bác đi sớm nên thành ra tuần sau có giảng cái phần là tại sao mình nhìn vào tâm, phải không? So his question is so when we return to life, okay, do introspection, self introspection. You have to do introspection. You look at examine yourself. Okay, stop blaming others. Stop looking outside, and it's going to take you time before you begin to understand. It's very profound, and it takes a long time before you get it. So it takes a lot of repetition. But for now, for this sake, for some of them who have heard it already, they say that returning a light or doing the self-introspection is look at your own faults. Look at your habit energies. Look at your tendencies. That is cultivation right there. That's being mindful. Mindful of yourself. What else is more important? No one else is more important than yourself. Trust me. I don't know about you. I only want to be mindful of myself. I can't think anything more important. Thì bác nói đúng. Cái phần mà bác không nghe, phần khác tôi nói lại sơ sơ cho bác biết là tại sao mình nhìn vào trong, tại sao mình hồi quang phản chiếu. Khi mình hồi quang phản chiếu, mình nhìn cái gì? Mình nhìn cái tư tưởng của mình. Lúc mình ngồi niệm Phật á, mình đang niệm Phật á, mình hồi quang phản chiếu gì? Mình nhìn cái Phật của mình, cái bản cái tự tánh mình nhìn vào trong á, nhìn vào trong chuyện xảy ra. Lúc mình đang niệm Phật, mình thấy gì xảy ra, mấy cái tưởng tượng nó nhảy lên, cái tưởng nó đòi ăn, nó đòi ngủ, nó đòi chơi, nó đòi vui, nó đòi tham, nó đòi sân, nó đòi chi. Nếu mình không hồi qua phản chiếu xong mình thấy được mấy cái đó, thấy không? Tại quý vị trước giờ có một cái bà cư sĩ mà như 2 tuần thấy bà tới nữa. Bà nói vì con theo thầy, con học thầy, tu với thầy thôi. Thầy dạy thiền đâu, con có tu với thiền thầy, không tới. 2 tuần không tới, 2 tuần sau thì không tới rồi luôn. Con kiếm mới được thầy rồi, con kiếm mới được sư phụ rồi, bây giờ con tới tu với sư phụ rồi đó. Sau 1 tháng là bà biến mất rồi. Thì bà nói, tôi nhớ bà là bà nói cười, bà nói là thầy dạy cho phương pháp tại sao con ngồi niệm Phật mà sao cái loạn tưởng nó đầy đầu hết, đúng không? Nhớ cho bà, ai chắc biết là bà nói mà. So this woman here, she came a couple months ago, a month and a half ago, and she said, "Oh, I finally found my master. Please teach me how to do practice Pure Land. You know, I want to be reborn there. That's my lifetime goal." She's here in her 70s, and so she said, "What do you teach Chan?" I said, "You want to teach and learn Pure Land? Go and teach learn Chan. I teach Pure Land through Chan first." They said, "Okay, I'm coming to your place. I will hop on the bus and get to you at 9 o'clock morning, Sunday morning." Never showed up. And then a couple of weeks later, she would come to the afternoon lecture. She normally comes here on Sunday afternoon. But now she doesn't even bother coming anymore. I remember her because when she came a month ago, she said, "Oh, I have this problem. I'm a Pure Land practitioner,
teach me how to handle my false thoughts. I recite the Buddha's name, I cannot concentrate on recitation. Niệm Phật thôi mà niệm Phật cũng được, loạn tưởng nó nhảy loạn tà cào, nhảy đầy đầu đấy. Nó cũng tu. Tại mình buổi sáng, Chủ nhật mình luyện gì? Mình nhìn nó nhảy lên, xong mình tìm cách mình chặt. Đó là tu. Khi mình niệm Phật mà tư tưởng không tập trung tư tưởng được cái gì trong cái lời niệm, cái gia đề A Di Đà gì, cái mấy tư tưởng vào nó nhảy lên gì. Ha? Nếu mình không nhìn vào trong, mình không nhìn vào đó, không biết cái tư tưởng nó nhảy lên, đúng không? So important for you to return to life because you have to watch these false thoughts arising. These thoughts keep on popping up. Okay? You don't recognize them, you will not be able to get rid of them. That's why mindfulness is so important. That's why returning to life is so important. It's fundamental to cultivation. Bởi vì cái chánh niệm nó quan trọng đó. Từ tôi khi tôi dạy thiền, tôi nói dạy thiền ra tôi dạy tu luyện là mình phải hồi quang phản chiến thì mình thấy những cái cản trở nó xảy ra trong đầu mình để mình tìm cách mình chặt nó, mình niệm Phật. Dễ hiểu chưa? Nếu mà bà mà tới sáng này cái việc này nha, bà nghe được cái lời cách luyện để mà đối phó với cái loạn tưởng khi mình niệm Phật. Mình phải thấy những cái vọng tưởng nó trước, mình mới biết cách để mình tìm cách để chặt nó được, dẹp nó được. Chứ từ một cách từ cái cảnh giới mình niệm Phật một giai điệu hai Di Đà mà mình có 100 cái vọng tưởng nhảy trên đầu, làm sao bây giờ? Nó thầy dạy con chỉ muốn niệm A Di Đà thôi, tôi không có dạy những quý vị niệm A Di Đà được, tôi chỉ dạy quý vị chặt những vọng tưởng được thôi, được không? Thấy cách tu chưa? Tôi đặt rồi, mình nói tôi thì con chỉ muốn chú tâm vào cái anh nhiều A Di Đà thôi, thầy dạy con thì con chú tâm được. So this is why they lack the fundamentals of cultivation. Okay? They come to me and say, this woman says, I want to recite the Buddha's name. The Dharma says you recite the Buddha's name single-mindedly, no false thinking. And I can't do that. My head is full of these thoughts. I recite one Buddha's name, Amitabha, and I have these 100 thoughts, random thoughts arising in my mind. Sounds familiar? So teach me a way so that I can recite the Buddha's name. I don't want these 100 erroneous thoughts, random thoughts. This is where they lack the fundamental practice cultivation, because what I cannot do for her is I cannot teach her to concentrate on the Buddha's name. I have no way for me to do that. What I can do is I can teach her to cut off these 100 erroneous thoughts. Will that work? Nếu như mà quý vị tu mà quý vị niệm Phật, bởi vì nói là tôi nói cái gì, tôi dạy cái gì niệm Phật cũng được, chú tâm niệm Phật cũng được, mà tôi chỉ dạy cái gì chặt những cái chặt mấy cái loạn tưởng được không? Có khác gì nhau? Cái phương pháp tu nó khác nhau chừng đó thôi. Quý vị nhìn cái chỗ, nhìn cái mặt sai rồi, không phải là chú tâm. Cái pháp là mình chặt cái vọng tưởng, nhưng không phải cái pháp niệm Phật. Hiểu không nhỉ? Hiểu không bắt được? Họ không hiểu tu. See, they don't understand. It's not about being able to concentrate on the Buddha's name or that's on your name. It's about handling all those random thoughts that arise. Chop them off. If you chop them all off, what's left? One thought. So if all these thoughts arise and you say, oh my God, I've been sitting here for an hour now and still these thoughts keep on arising, what are you doing? You adding, instead of having 100 false thoughts, you have 101 false thoughts. Right? And then you become afflicted and I say, oh my God, this is going to be forever. I am no good at this. Pure land is not for me.
I have no hope now. Now you have 102 false thoughts. It keep on adding and keep on increasing. Có hiểu thấy tu trật thế nào không? Ngồi đó 100 một niệm Phật mà cứ 100 một tưởng nó nhảy cái này nhảy đi mà ra cái ngồi mình tu ngồi thời gian nó trời ơi khùng tôi chán quá ngồi 2 tiếng đồng hồ tu với sư cô 2 tiếng đồng hồ rồi mà vọng tưởng nó bớt tí nào hết. Mình có gì? Mình có 101 cái vọng tưởng luôn. Ha? Xong mình giờ nó sư cô kỳ quá. Tới cái chùa này tu cả năm trời mà không có tiến bộ gì hết. Cái chùa này kỳ cục hết sợ. Thành có 102 cái vọng tưởng. Đúng không? Thấy tu trật không? Nhìn sai không? Giải quyết vấn đề sai không? Đâu phải nhận biết là mình chú tâm. Mình giải quyết cái mình chặt cái vọng tưởng chứ không phải mình giải quyết chú tâm. Nếu mình chặt hết cái vọng tưởng á thì còn gì? Còn một cái niệm thôi là cũng Phật thôi. See? Thấy điều mới hiểu tại sao tôi nói tịnh độ cái thiền nó hoàn toàn nó không khác. Now that's why I claim that Pure Land and Chan are one and the same Dharma door. It's the same exact process. Hiểu chưa? Hiểu tại sao tôi dạy thiền, tôi không dạy tịnh độ không? Tôi đang dạy tịnh độ, tôi đâu dạy thiền đâu. Thiền và tịnh độ đâu khác nhau gì đâu. Thì tôi dạy phương pháp để chặt cái vọng tưởng. Okay? I'm going to stop here today unless you have other questions.